Ở tập trước, nhóm Tần Thiên được Móng Hổ trợ giúp ra ngoài thần miếu khỏi sự truy bắt của Tế Tư, tìm và chế tạo thuốc chữa trị bệnh sốt rét cho A Nhã. Trên đường đi tìm cây thuốc, Tần Thiên đã gặp cá trình điện, đèn pin cũng bị hỏng lên, Tần Thiên đã chế tạo đèn các bua. Sau khi cho A Nhã uống thuốc, Tần Thiên mới được nghỉ ngơi. Trích Nhẫn tự dưng triệu hồi ra Hoàng Dịch Thu. Qua cô ta cho biết, Tần Thiên đã hiểu sơ qua đại khái bán đảo số 3 này. Hoàng Dịch Thu không thể xâm nhập khiêu chiến tốc độ cao. Mồi nhử của cô ta sẽ rút hết sức đám binh lính trong thành. Chính là kế điệu hổ ly sơn. Cô ta hẹn gặp Tần Thiên tự đến gặp phòng thí nghiệm để biết rõ hơn. Cô ta chào tạm biệt rồi nhanh chóng biến mất. Mọi người đều nhìn Tần Thiên, trong mắt họ thì Hoàng Dịch Thu chính là thần minh của họ. Sự xuất hiện của Hoàng Dịch Thu đối với Sao Lam và tộc nhân của cô ấy chưa từng nhìn thấy bất kỳ năng lực của khoa học kỹ thuật, thì quả thật đã mang đến sự kích động quá lớn. Tần Thiên tốn mất gần 1 tiếng đồng hồ mới khiến bọn họ bình tĩnh lại được. Cũng sau lúc này, Tần Thiên mới bắt đầu nghĩ lại những lời mà Hoàng Dịch Thu đã nói. Cậu đã tổng kết được 4 điểm hữu dụng trong tình huống hiện tại. Thứ nhất, phòng thí nghiệm D3 ở ngay trong thần miếu nơi ở của Tế Tư sống. Thứ hai, phòng thí nghiệm D3 có thể mở ra thông đạo thời gian, trở về thời không ban đầu của người đó. Thứ ba, vì một số nguyên nhân nào đó, Hoàng Dịch Thu không thể hiện thân trước khi đến phòng thí nghiệm D3. Thứ 4, trong tay Tế Tư bây giờ dường như có loại thuốc chế tạo gen giống như huyết thanh của binh sĩ cấp cao. Sau khi tổng kết, tất cả mọi thứ trước mặt Tần Thiên đã rõ ràng hơn nhiều. Rất nhanh sau đó liền xác định được chuyện tiếp đó anh phải làm, chính là phải tìm cách tiến vào phòng thí nghiệm D3. Nhưng trước khi hành động, anh vẫn phải nghỉ một giấc, dù sao thì 2 ngày nay anh chưa được chớp mắt tử tế chút nào, cơ thể hay tinh thần đều đã đến cực hạn. Tần Thiên ngủ nguyên 1 ngày 1 đêm, mãi đến chiều ngày thứ 2 mới tỉnh lại, may có Hoàng Dịch Thu đã dẫn dắt binh lính đi, nếu không thì cậu cũng không dám ngủ lâu như thế, và cũng không dám ngang nhiên đốt lửa. Tần Thiên đã vẽ sơ đồ, vào thành ngoại trừ nơi có cây cầu ra, thì hầu như những nơi khác không có người canh giữ. Tần Thiên đợi ăn xong trời cũng gần tối, anh sẽ mượn bóng đêm che lấp rồi đi vào thành, nghe ngóng một chút về thông tin của thần điện, tiện cho sự chuẩn bị của sau này. Ở chỗ khác, có một số người đã bị bắt. Nhóm Tần Thiên đã nhòm thấy, biết Tế Tư đã đoán được mục tiêu của nhóm anh là phòng thí nghiệm cho nên đã gia tăng phòng bị, thắt chặt hơn nữa. Những người nào qua đêm ở bên ngoài thành, cũng không cho phép lại gần thành đều bị bắt giữ. Bỗng Nick phát hiện một bên có ánh sáng, đó chính là nơi bị tà thần nguyền rủa. Nhóm Tần Thiên đã trèo tới một cái thành miếu. Thần miếu rất yên tĩnh, một bên đèn đuốc sáng lóa, một bên âm u tối đen. Tần Thiên không ngờ trong thần miếu vẫn còn nhiều binh lính như vậy. Ngoài binh lực canh giữ cầu ra vào của 4 phía đông tây nam bắc, còn có một bộ phận binh lính tạo thành một nhóm nhỏ đi tuần tra quanh thần miếu. Còn về những nơi khác, chỉ có vài tên lính canh giữ, nhất là 2 cây cầu ở giữa càng xuất hiện nhiều chỗ trống. Tần Thiên nghĩ kế sẽ trèo qua sông rồi leo lên vách, lẻn vào thần miếu. Nhóm Tần Thiên đầu tiên phải làm một cái bè gỗ, vì ở bên dưới có rất nhiều cá hổ. Vừa mới thả bè xuống thì cả nhóm đã bị cá hổ tấn công bè gỗ. Thậm chí có con ăn thủng bè gỗ trồi cái đầu lên, khiến cả ba sợ hãi vì đó là cá ăn thịt người. Nhóm anh khiếp sợ, không ngờ bè gỗ chắc chắn như vậy đã bị đàn cá phá tan tành. Nhóm Tần Thiên đành quay về, rồi nghĩ cách khác. Lúc trước Tần Thiên đã nhìn thấy bóng cao su trong trận đấu thánh cầu, anh đã đoán được trong khu D3 có sự tồn tại của cây cao su. Anh đã tìm thấy chúng trên bản đồ và không ngờ lại có rất nhiều. Còn cách vị trí của nhóm anh không xa, rất dễ tìm kiếm. Anh nhìn chỗ Móng Hổ vì cần nhiều người thu thập dung dịch kết tủa, và cần nhiều thời gian. A Nhã vừa mới tỉnh, câu đầu tiên là cô muốn ăn. Nhóm Tần Thiên rất vui vì A Nhã đã khỏe hẳn. Móng Hổ kích động vui sướng nhấc bổng cô lên trời. Nhóm Tần Thiên đã đến khu vực có nhiều cây cao su. Nó là loại cây gỗ lớn, thuộc thực vật cao su, là loại cây lớn sinh trưởng lâu năm ở các vùng rừng cây nhiệt đới. Cao đến 30 mét, có chất dịch phong phú, là một loại cây điển hình ở vùng nhiệt đới. Tuổi thọ kinh tế của cây cao su từ 30 đến 40 năm, dịch thể kết tủa là nguyên liệu quan trọng cho công nghiệp, đại bộ phận đều là do cây cao su sinh ra. Azuba khoét một lỗ thấy có một chất nhầy chảy ra. Cậu ta vui sướng gọi Tần Thiên xem. Tần Thiên cho biết nó không phải dịch của cây sữa dừa và không ăn được, thì mặt lại xịu xuống. Móng Hổ cũng tới giúp nhóm anh. Anh ta tưởng Tần Thiên thu thập thứ này để làm thánh cầu, nhưng lý do chính là anh muốn bắt cá trình điện, loại cá không sợ cá sấu. Nhắc đến cá trình điện, ca ta rất sợ hãi. Tần Thiên muốn bắt cá trình điện nhốt vào lồng, đặt xuống sông cho chúng phóng ra giết hết bầy cá hổ. Mà muốn bắt cá trình điện, anh phải có cao su. Sau khi có dung dịch, Tần Thiên bắt đầu chế tạo. Chế tạo cao su tự nhiên rất đơn giản, chỉ cần đổ axit formic và dung dịch cao su là được, nhưng hiện tại anh không có axit formic nên phải điều chế trước. Cách chế axit formic cũng không khó, chỉ cần bỏ oxalic acid vào glycerol là được. Lần trước anh điều chế glycerol vẫn còn. Đường mía cộng axit nitric sẽ tạo ra oxalic acid cộng nitơ dioxide bay hơi cộng chất hữu cơ cộng nước. Trong lúc đun bay ra hơi màu trắng. Tần Thiên lấy được oxalic acid lầm nhiều tạp chất. Tần Thiên lại lấy oxalic acid cộng glycerol tạo ra axit formic. Màu sắc này đã kết tinh hơn ban nãy. Tiếp đó đổ tiếp glycerol vào. Sau đó đun lên để khí kết tủa là có được dung dịch axit formic. Anh nhìn số người lấy cao su ít không biết có lấy được nhiều không. Ngày hôm sau, Tần Thiên đang ngoáy ngoáy. Anh cho Móng Hổ biết khi cho axit formic sẽ khiến nó khô đặc nhanh thành cao su tự nhiên. Nick và Kata đều bê bát đựng dung dịch ngửi thấy mùi chua, như dịch chua của kiến lửa. Tần Thiên nhúng găng tay vào, cả áo quần. Anh phải đợi ngày mai mới biết kết quả. Áo cao su dẻo đã khô, anh đã đưa cho Móng Hổ, Kata mỗi người một cái. Tần Thiên cũng đã có găng tay. Tần Thiên thử test xem có bị giật không, anh thấy nó cách điện rất tốt. Hệ thống hiện lên, ký chủ chế tạo đồ vật, phần thưởng 3000 tích phân. Nhóm anh đã đến chỗ bầy cá trình điện. Bọn chúng đang bơi đùa, như bình thường tự dưng thấy xuất hiện có một vật thể lạ muốn bắt nó. Nhóm Tần Thiên đã mặc bảo hộ cao su toàn thân.
Họ bắt cá còn tung hứng với nhau. Sau khi đã bắt được một con, Azuba thấy nó như cá trạch, không có nguy hiểm. Anh ta mặc kệ can ngăn của Pokuma vẫn thụt tay không chạm vào cá. Kết quả bị giật toàn thân, chỉ kịp hét á. Chỉ vài giây toàn thân Azuba ngã phịch xuống đất, người bốc khói nghi ngút. Nhóm Tần Thiên bắt đầu bàn bạc về việc xâm nhập vào khu thần miếu, chỉ có Tần Thiên, Kata và Nick vào trong, còn những người còn lại sẽ chờ ở ngoài. Yana phụ trách gây chút động tĩnh để thu hút chú ý của binh lính. Tần Thiên ưu tiên mọi người hành động phải đảm bảo an toàn đầu tiên. Tần Thiên không quên dặn Pokuma trông chừng Azuba đừng làm chuyện ngốc nghếch nữa. Trường hợp phụ nếu thần miếu xảy ra dị thường, anh yêu cầu mọi người lập tức rời đi, vì nếu vào được căn phòng thí nghiệm bọn họ sẽ được Hoàng Dịch Thu chăm sóc an toàn. Hắc Vũ đã lấp sau thân cây nghe được hết nhóm Tần Thiên bàn kế hoạch, em gái anh ta nãy giờ nói chuyện không thấy anh ta đáp. Anh ta lấy cớ do buổi sáng có nhiều âm thanh, không cẩn thận mất tập trung, còn giả dụ ngáp. Tần Thiên ra chào nhóm So Lam, cô rất ngạc nhiên vì nhóm anh chuẩn bị đi. Vì nếu thuận lợi nhóm anh sẽ không quay lại đây, trực tiếp trở về thuyền. So Lam cúi người cô xin phép Tần Thiên tạm biệt với tộc nhân của cô sẽ đi theo Tần Thiên như lời thề trước sẽ làm nô bộc của anh. Tần Thiên không nghĩ vậy vì cùng đôi bên có lợi, giúp đỡ lẫn nhau, ân tình coi như hòa, nhắc cô không cần để ý trong lòng. Anh em Móng Hổ cũng rất muốn đi cùng nhóm Tần Thiên, Móng Hổ rất tò mò thế giới thần minh của Tần Thiên, còn em gái chỉ nghĩ đi cùng nhóm anh sẽ có rất nhiều đồ ăn ngon. Tần Thiên từ chối vì hai người đã bị truy nã, xuất hiện quanh đây không tốt, anh khuyên họ nên trở về bộ lạc. Họ rất ngạc nhiên vì bị anh từ chối lại nghĩ anh bỏ rơi họ, quay lưng buồn bã ủ rũ. Hắc Vũ đứng ra an ủi hai anh em Móng Hổ vì anh còn có nhiệm vụ. Tần Thiên lấy cớ đó cho anh em họ yên lòng. Chuyện rời khỏi đây, Tần Thiên không hề tuyên bố gì, trên là nói vài câu chào với So Lam. Dù sao thì Tần Thiên cũng đã chứng kiến sự sùng bái và nhiệt tình của tổng nhân của So Lam, cậu không dám nhắc nếu nói chuyện rời khỏi đây thì còn có thể rút lui an toàn. Nhưng Tần Thiên không đi ngay mà tiếp tục nghỉ ngơi đến chiều mới bắt đầu rời đi. Tần Thiên và So Lam chẳng qua chỉ là có sự trùng hợp về lộ trình đi nên mới gặp nhau, nhưng thời gian qua cùng nhau xảy ra nhiều chuyện, vì vậy mà cũng khiến bọn họ trở thành bạn. Trong lòng Tần Thiên cũng có chút bùi ngùi. Hắc Vũ đã nói với Móng Hổ và So Lam biết nhóm Tần Thiên sẽ vào thành trong đêm nay, nhưng nhóm Tần Thiên có lẽ không biết lần này không phải là lần từ biệt thật sự. Ban đêm, nhóm Tần Thiên mặc áo đen đã tiếp cận thần miếu của tế tư. Pokuma nhòm báo với mọi người, nhóm Tần Thiên đã bỏ bè gỗ xuống sông thành công. Tần Thiên ở trên đang cầm bao buộc chặt rồi truyền xuống cho Kata. Kata đã bỏ những con cá trình điện trong bao bỏ vào lồng sắt làm sẵn để cạnh bè gỗ. Tần Thiên khuyên Kata phải nhanh lên, cá ăn thịt người đã đánh hơi, anh thấy chúng đang bơi tới bè gỗ tốc độ nhanh. Miệng của chúng há to, đầy răng lao tới. Tần Thiên dặn Kata giữ chắc. Cá trình điện trong lồng phát hiện có mục tiêu, phóng ra tia điện khiến mặt nước phát sáng lóa mắt. Chỉ vài giây, bầy cá ăn thịt người đã nổi lềnh bềnh trên mặt nước. Kata quá kinh người, nghĩ may lúc trước Azuba chỉ bị giật ngất, chứ anh ta mà chứng kiến cảnh này, chắc chắn ngất vài lần, thậm chí ngất không bao giờ tỉnh lại. Tần Thiên và Kata cùng cầm tay lái gỗ trèo nhanh qua thần miếu. Tần Thiên vừa trèo vừa lo sợ vì vẫn có vài con cá không bị tê, nằm ngoài dự kiến của anh. Nhóm đã chuẩn bị sẵn dây thừng nhưng vách không cao, giờ chỉ có thể tay không leo lên và chọn vách để leo. Kata rất quen leo vách đá, lên leo trước, Tần Thiên theo sau. Cả hai đã gần đến mặt đất, ngó lên quan sát thì thấy trên mặt đất có rất nhiều lính canh, đành phải cúi đầu ép sát người vào vách đá. Bọn lính không thấy gì lại đi tuần tra chỗ khác. Tần Thiên thấy bên phải có đám cây bụi chỉ Kata trèo lên, rồi qua ẩn nấp ở đó. Cả hai đều mặc áo đen như thích khách hòa lẫn trong bóng đêm. Tần Thiên trong đầu đang hiện vị trí anh đứng, anh phải nghĩ cách trà trộn vào đó. Tần Thiên dùng Sadio đi xem thử chút, may nơi này có đèn lửa không khiến Sadio mất thị lực. Qua hình ảnh Sadio thấy, đúng như suy đoán của Tần Thiên, cây cầu Tây và Nam dễ tấn công nhất, nhưng cũng có nhiều binh lính canh gác. Tần Thiên kết nối kêu Sadio tạo tín hiệu. Sadio bay trên trời không ngừng kêu quắc quắc khiến đám lính khó chịu. Bọn chúng dọa Sadio còn kêu nữa sẽ đem Sadio đi nấu. Nhóm Nick đã nghe thấy tín hiệu, bắt đầu chia nhau hành động. Yana và Nick chạy trước dặn Pokuma và Azuba phụ trách kiểm hộ họ. Bắt đầu tản ra, Pokuma giơ cung bắn mũi tên lửa vào một tên lính. Tên lính lại tưởng mũi tên lửa là ngôi sao lấp lánh biết bay, mãi tới khi phát hiện anh ta ngã ngửa, suýt nữa khiến anh ta thành thái giám, hắn ta sợ sệt la ó. Các binh lính nghe thấy không biết chuyện gì lên qua xem thử. Yana nhân cơ hội đó từ cầu chạy tới đánh tên lính gác. Yana phụ trách phía tây, còn Nick phụ trách phía nam. Có tên đã hét lên ở chỗ cảnh giới khiến cho các binh lính chỗ khác nghe thấy. Thoáng cái chỗ Nick có rất nhiều. Kế hoạch bắt đầu, Nick và Yana thấy nhiều lính xuất hiện quay lưng bỏ chạy vào rừng theo như lời của Tần Thiên. Ở bên trong thần miếu, tế tư đang nghe báo cáo, ở cầu Tây một người và cầu Nam một người, hắn đã thiệt hại 17 người và vẫn đang truy sát. Hắn ta nhắm mắt chán nản với đám vô dụng này, hắn cho các thuộc hạ lui xuống. Hắn nhìn màn hình, mấy ngày nay hắn luôn trông chừng màn hình, ăn uống tiểu tiện đại tiện đều không thoát khỏi qua mắt hắn chứ đừng nói là đi ngủ, vì hắn phát hiện các điểm sáng màu đỏ là đám Tần Thiên này luôn chuyển động, lúc bên trái, lúc bên phải, cho dù là nửa đêm nửa hôm. Màu xanh là đám binh lính. Hắn ta đã quá mệt mỏi, giận tím người, hại hắn không thể ngủ và nghỉ ngơi. Hắn ta ngồi phịch xuống sàn nghĩ thần khí của hắn không thể kiểm tra được vị trí của nhóm Tần Thiên, mà hai người không thể giết hết lính của hắn được. Bỗng hắn biết mục đích của nhóm Tần Thiên. Tần Thiên quan sát thấy thủ vệ canh giữ ở bên ngoài đã bị thu hút đi được một nửa, nhưng vẫn còn 4 tên thủ vệ canh giữ. Tần Thiên và Kata đành phải đi rón rén lẻn vào thần miếu sau lưng bọn chúng. Nhóm Tần Thiên đã thành công, đầu tiên tầng nô lệ, các nhà lao đã bị phá hủy vì lần trước nhóm anh đã thả hết, và giờ không còn ai. Anh và Kata đã đi đến chỗ bức tường mà Hoàng Dịch Thu đã nói.
Sau bức tường này chính là cửa lớn của phòng thí nghiệm D3, lần trước chính là vì anh đi đến đây, nên chiếc nhẫn mới có phản ứng phát ra chỉ lệnh mở cửa, nhưng vì bức tường đá này ngăn cản nên mở cửa mới không thể thuận lợi mở ra. Sau đó mới gây ra động tĩnh lớn, bức tường đá này cũng vì chịu lực mà xuất hiện nhiều vết nứt. Kata không biết làm thế nào, anh tưởng Tần Thiên sẽ dùng thuốc nổ nhưng sau khi Tần Thiên cho biết, nếu dùng thuốc nổ nhóm anh cũng e rằng không thể thoát khỏi đây. Nhóm anh cũng đã không còn thuốc nổ, Tần Thiên đã chuẩn bị sẵn một bình đá vôi và một bình axit sulfuric. Đầu tiên cho bột phấn đá vôi vào kẽ nứt, chính là bột màu trắng, cẩn thận dốc vào những kẽ nứt nhỏ. Bước 2 đổ axit sulfuric. Nhóm anh nghe thấy tiếng nhiều bước chân đi tới nên đã vội ẩn lấp trong đống rơm. Khi Tế Tư cùng các binh lính tới chúng thấy có hai cái bóng, tưởng đã bắt được tên trộm nhưng khi đến nơi lại là bóng của hai con chuột. Chuột thấy có bóng người vội chạy đi. Hắn ta quay lại báo cáo với Tế Tư bị ăn cú tát mạnh vì tưởng hai con chuột do bọn chúng hóa thành. Tên Tế Tư phát hiện vết nứt có bột màu trắng, hắn ra lệnh tất cả binh lính đóng tất cả cửa vào, tăng cường cảnh vệ. Hắn nhất quyết phải tìm được hai người cho dù lật tung cái nhà lao này lên. Các binh lính bắt đầu kiểm tra các đống rơm bằng cách xiên các mũi giáo vào trong. Tế Tư vẫn ra lệnh cho bọn chúng không bỏ qua lỗ hổng nào, tìm kỹ còn cái mật đạo nào không. Tần Thiên và Kata đang lấp trong đống rơm lo lắng lần này lại gặp ma rồi. Cứ thế này cả hai sẽ bị phát hiện sớm. Tần Thiên thấy có 21 tên binh lính, mà muốn bắt kẻ cầm đầu cũng khó vì Tế Tư rất thông minh trốn giữa các binh lính, nhưng khu vực hẹp vòng tròn bảo vệ khó. Tần Thiên quyết định xông ra xử lý tên Tế Tư. Xuất hiện bất ngờ Tế Tư chỉ kịp hét với hai tên lính bên cạnh bảo vệ hắn. Tập phim đến đây thôi. Hãy like, bình luận và đăng ký kênh ủng hộ admin nhé mọi người. Chúc mọi người ngủ ngon.